Hello everyone, tất cả các bạn. Và hôm nay thì thầy trò mình sẽ cùng chữa với nhau để practice test 20. Các bạn ơi, khi mà các bạn xem video này thì các bạn chắc chắn phải làm để practice test 20 rồi. Và thầy trò mình sẽ cùng chữa chi tiết với nhau trong video này các bạn nhé. Ok ạ. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng sang phần reading. Ok ạ. We move to the part 1, read and find the answer. Fill in the correct circles on the answer sheet. 1. It is happiness. It makes you feel great. You feel it when you receive a gift. What is it? Rồi, đây là sự hạnh phúc, đúng không ạ? Nó là một sự hạnh phúc, đúng không? Nó làm cho bạn cảm thấy tuyệt vời, được chưa? Bạn sẽ cảm thấy nó khi mà bạn nhận một món quà. Vậy đó là gì? Được chưa? Trouble của thầy, đúng không ạ? Trouble của thầy là rắc rối nhé. Sorrow của thầy là sự gì nhỉ? Buồn bã, được chưa? Sự buồn bã, sự rồi còn joy của thầy là vui mừng. Vậy câu này của thầy sẽ chọn đáp án là B, được chưa? Ok. Next, number 2. You go to school for it. Your parents care a lot about it. You need it to get a good job later. What is it? Vậy là bạn đi đến trường cho cái điều này, đúng không ạ? Bố mẹ của bạn quan tâm rất là nhiều về điều này, đúng không ạ? Bạn cần nó để có một công việc tốt về sau. Later có thể là về sau nhé. Rồi. A. Excitement. B. Exercise. C. Education. Chúng ta sẽ đoán C các bạn nhé. C của thầy sẽ là giáo dục ạ. Được chưa? Rồi. Number 3. A brave person has this. You need it to try something new. When you have it, you can do something that you know is difficult or dangerous. What is it? Cái từ dangerous này của thầy nhé thì sẽ là nguy hiểm. Nguy hiểm. Ok. Difficult thì là khó thôi, đúng không ạ? Rồi, một người dũng cảm thì có cái điều này, đúng không ạ? Bạn cần nó để cố gắng những cái thứ mới, thử những cái thứ mới, đúng không ạ? Thử những cái thứ mới. Rồi, cái từ try của thầy đây sẽ là thử các bạn nhé. Try to sẽ là cố gắng. Rồi, ok, thử. Khi mà bạn có nó, bạn có thể làm nhiều gì đó, đúng không? Cái mà bạn biết là khó và hoặc là nguy hiểm, đó là cái gì? Ok, ở đây của thầy chắc chắn của thầy sẽ là courage, sẽ là dũng cảm nhé. Vậy câu này chúng ta sẽ chọn đáp án là C. Được chưa? Từ caution của thầy rất là thận trọng các bạn nhé. Đúng không? Condition của thầy rất là điều kiện. Ok ạ. Next. Number 4. You have this with people close to you. Everyone needs it. You won't be lonely if you don't have it. What is it? Rồi câu này là gì nhỉ? Bạn có cái điều này với mọi người thân thiết của bạn, đúng không? Gần gũi với bạn. Mọi người thì cần điều này, điều mà cần nó, đúng không? Bạn sẽ trở nên cô đơn nếu như bạn không có điều này, đúng không ạ? What is it? Thì ở đây chúng ta là friendship nhé. Chúng ta chọn đáp án A. Friendship có thể là tình bạn, các bạn biết rồi đúng không ạ? Rồi ok ạ. Rồi teamwork, làm việc nhóm. Còn effort thì là nỗ lực, được chưa? Ok. Number 5. When you have it, you are certain that something is real, true, or good. It can be your strong opinion. What is it? Belief, mistake, doubt. Ok, khi mà bạn có nó, đúng không? Bạn chắc chắn, certain là chắc chắn. Rồi, bạn chắc chắn rằng, đúng không? Thứ gì đó là thực tế, đúng không? Thực sự, hoặc là tốt, đúng không? Bạn có một cái ý kiến cực kỳ mạnh, đúng không? Nó là cái gì? Belief của thầy sẽ là niềm tin nhé. Mistake là lỗi lầm, đúng không? Doubt là nghi ngờ. Vậy câu này chúng ta mới chọn đáp án là A. Ok ạ. Next. You don't like these problems. They can give you a headache. They are not easy to do. They are ... Ở đây của thầy có gì nhỉ? Bạn không thích những cái vấn đề này. Problem là vấn đề nhé. Còn problem thêm S là những vấn đề. Được chưa? Chúng
thì có thể cho bạn cái sự đau đầu, headache là đau đầu nhé. Ok ạ. Chúng thì không dễ dàng để làm. Vậy chúng là gì? Ok. Ở đây của chúng ta có middle là ở giữa. Đúng không ạ? The middle of the lake ấy, đúng không? Ở giữa cái hồ ấy. Từ famousness của thầy là sự nổi danh. Ok, danh tiếng ấy, sự nổi danh tiếng. Difficulties là sự khó khăn. Vậy câu này của chúng ta, đúng không? Câu 6 của chúng ta chắc chắn phải cho đáp án gì nhỉ? C. Next. Number 7. This means to feel better. People tell it to you when you look sad. They tell you too. Dot dot. Điều này có nghĩa là làm sẽ tốt hơn, đúng không? Mọi người nói điều này để khi bạn, đúng không? Khi bạn cảm thấy là buồn, đúng không? Họ nói với bạn để làm gì đấy ạ? Thì chắc chắn của này chúng ta cheer up nhé. Ok. Đúng không? Cheer up. Chúng ta có cheers. Khi mà chúng ta uống ấy thì chúng ta thường cheers trong tiếng Anh đấy, phải chưa ạ? Get up là thức dậy rồi. Live long, đúng không? Sống lâu, được chưa? Ok. Tiếp nào. People do this at a party. They do it with music. It is good exercise. What are they doing? Được chưa? Mọi người làm cái điều này ở bữa tiệc, đúng không? Họ làm điều này với âm nhạc, đúng không? Nó là một cái bài tập tốt, nó tập thể dục tốt á. Vậy họ đang làm gì? Jogging có thể là đi bộ nhé. Standing là đứng và dancing là nhảy. Vậy câu này có thể cho đáp án là C. Ok ạ. Next, number 9. If you don't know something, you need to do this. If you are lost, you do this to find the way. You need to dot the way. Vậy là nếu bạn không biết thứ gì đó, bạn cần làm điều này. Nếu như là bạn là you are lost, thua, đúng không ạ? Nếu mà bạn thua thì làm sao nhỉ? Bạn làm điều này. Nếu mà bạn thất lạc á, đúng không? Bạn làm điều này để tìm ra cái cách, đúng không ạ? Rồi bạn cần cái gì? Điều này đó chính là gì nhỉ? Figure out là tìm ra các bạn nhé. Rồi chúng ta chọn đáp án là B, được chưa? Đúng không ạ? You are lost của thầy nhé. Chúng ta chú ý chữ này nhé, lạc nhé, lạc, được chưa? Rồi câu số 10 nào. You do this when you are cold. You move quickly from side to side or up and down. You are dot dot. Rồi, bạn làm điều này khi mà bạn cảm thấy lạnh, đúng không ạ? Bạn di chuyển rất là nhanh từ bên này sang bên kia và lên trên xuống dưới, được chưa? Vậy là bạn đang làm gì? Được chưa? Sliding, đúng không? Là trượt. Trượt. Sitting là ngồi. Rồi shaking là run, đúng không ạ? Rồi, ok. Vậy câu này của chúng ta, câu 10 của chúng ta sẽ cho đáp án là C. Rồi, ok, next. Part 2. Fill in the correct circles on the answer sheet. Read the story about Joshua and Jack. Then answer questions 11 to 14. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đọc câu hỏi trước các bạn nhé. What did Joshua originally want to do? Muốn làm cái gì? Đúng không? Originally, thực chất muốn làm cái gì? Vậy của chúng ta sẽ là nướng nhé. Rồi. Play basketball, do his homework. Who was the fundraiser for? Fundraiser là gây quỹ nhé. Người gây quỹ. Fundraiser là người gây quỹ. Ok. Đây, ok. Từ này cũng rất là hay nhé, các bạn học từ này cho thầy. Orphanage của thầy sẽ là trại trẻ mồ côi nhé các bạn nhé. Để cho các bạn mồ côi, các bạn sẽ sống trong đấy được sự chăm sóc của xã hội đấy. Đúng không ạ? Rồi, Africa. Rồi, đây là châu Phi. Được chưa? Hospital, bệnh viện thôi. Câu 13 nào. What was Jack's job at the fundraiser? Dạ. Các bạn chú ý này, fundraiser của thầy sẽ là nhà gây quỹ hay là người gây quỹ, nhưng mà at the fundraiser sẽ là buổi gây quỹ nhé. Tại cái buổi gây quỹ.
Được chưa? Selling books, selling cookies, serving coffee. Cái từ serving của thầy có là phục vụ nhé. Selling là bán rồi, đúng không ạ? 14. How did Joshua feel about helping others? Bạn này cảm thấy như thế nào khi mà giúp đỡ mọi người? He didn't like it. He thought it was too hard. He enjoyed it very much. Thích, được chưa? Ok, giờ chúng ta sẽ cùng đọc với nhau nhé. Ok. Want fundraiser. Để cho bé lại để ra cùng đọc nhé. Ok, đây rồi. Joshua wanted to play basketball with Jack on Saturday afternoon. He called Jack. Hi, Jack. This is Joshua. Do you want to play basketball with me now? I'm sorry, but I can't. I'm at the Riverdale Community Center. Jack replied. Joshua became curious and asked, what are you doing there? The curious của thầy sẽ là tò mò. Được chưa? Tò mò. Ok. Được chưa các bạn? What are you doing here there? I'm helping my mom raising money for children in hospital. Đây là cho những cái gì nhỉ? Trẻ em ở trong bệnh viện. Được chưa? Vậy là what did Joshua original want to do? Đầu tiên là bạn ấy muốn làm gì nhỉ? Chúng ta đó là B, chơi đúng không? Basketball. Tiếp theo là for gì? Children in hospital. C, được chưa? Ok. Tiếp theo nào. Bằng chứng ngay đây thế. Đúng không ạ? I'm selling cookies, Jack explained. That sounds interesting, Joshua replied. Why don't you sell cookies with me? Asked Jack. We are going to visit the children at the hospital later and play with them too. Joshua thought it was a good idea and said, okay, I will be right there. Rồi, vậy là đi đến đó để bán cái gì nhỉ? Selling cookies, đúng không? Có phải không các bạn? Ok. Và câu số 13, đúng không ạ? Chúng ta cho đáp án là B. Được chưa? Tiếp theo nào. Đây đúng không ạ? Later that day, Joshua and Jack sold này là bán các bạn nhé. Đây là quá khứ của từ sell. Được chưa? All the cookies and the fundraiser were successful. So how was your first time volunteering? Jack asked. It was so fun, Joshua answered. I didn't know I could do something to help others. Wait until you meet the children at the hospital, said Jack. They may be physically weaker than us. Weaker có thể là yếu hơn nhé. Okay. But it's so much fun playing with them. Joshua and Jack visited the hospital with other volunteers. Volunteer là tình nguyện viên. After the fundraisers, they did face painting, and face painting nghĩa là vẽ mặt. Được chưa? And watched a magic show with the children at the hospital. On the way home, Joshua thought to himself, today has been the best day ever. I never knew helping others could be this much fun. Và giúp đỡ người khác thì làm sao nhỉ? Rất là vui, được chưa? Vậy là câu này của thầy á, câu 14 của thầy thì chúng ta sẽ chọn đáp án là C, rất là vui tận hưởng đúng không ạ? Ngay ở câu vừa rồi thầy đọc đó. Okay, next, read the letter, answer question 15 to 16. Rồi, how did Ellie meet Paulina? Đúng không? Gặp, từ meet là gặp nhé. Đúng không? Hai bạn này gặp nhau như thế nào? Through a school program, đây là một cái chương trình của trường. Program là chương trình. Rồi, math class, lớp toán, through the homeroom teacher, đến cái phòng nhà của thầy cô giáo, được chưa? Why did Ellie thank Paulina? Ở đây là làm bài toán, đúng không? Làm bài toán hộ, đúng không? Làm bài tập về nhà toán hộ, rồi không có nữa, đúng không? Toàn bộ là không có từ mới nữa. Ok, bây giờ chúng ta cùng đọc nhé. I just want to say thank you for your help this semester. Semester của thầy là cái kỳ nhá, kỳ này. I was struggling a lot, đúng không ạ? Struggling là khó khăn, đối đầu, được chưa? A lot with math. But then my math teacher told me about the peer. Peer của thầy là bạn,
cùng trang lứa nhé. Peer, ví dụ mà bạn 5 tuổi đúng không? Bạn có một người bạn cũng 5 tuổi thì người ta gọi là peer của các bạn, đúng không? Bạn cùng trang lứa. Ok, peer-to-peer tutoring program. I am grateful to have found someone like you who volunteered for the program. Thank you for teaching me how to solve all those difficult math questions. Solve của thầy sẽ là giải quyết nhé. Ghi vào đây. Giải quyết. I got my report card today and I got a B+. I wouldn't have passed without your help. I begged you some cookies as a token of my appreciation, là lòng biết ơn, cảm kích, đúng không? I hope you enjoy them. Thank you again for all your help. I hope you have a great summer. Sincerely. Rồi, vậy là câu 15 của thầy chúng ta phải cho đáp án là A. Đây là một chương trình của trường nhé. Ok ạ. Chúng ta nhìn này. Đây là một cái chương trình là peer-to-peer tutoring program. Được chưa? Rồi tiếp theo là câu số 16. 16 của chúng ta sẽ cho đáp án là B ạ. Đúng không? Giúp làm giải toán. Được chưa? Học môn toán. Đây này. Ok ạ. Đây. Difficult math questions. Cảm ơn bạn đã dạy cho tôi cái cách để giải quyết những cái bài toán khó, những cái câu hỏi bài toán khó. Được chưa? Đó. Ok, next. Read the letter. Answer question 17 to 18. Okay. Why did Charles write to Miss Okay, Johansson? Được chưa? Invite có thể là mời. Okay, say goodbye cho tạm biệt thôi. Ask how to become a good listener. Listener của thầy là người nghe. Một người nghe tốt, một người biết lắng nghe đấy. Được chưa? What is true about Miss Johansson? Hết từ mới rồi đúng không ạ? Bây giờ chúng ta sẽ cùng đọc các bạn nhé. As you know already, today is my last day at Ratshine Elementary School. My family is leaving for Canada this Saturday. You have been my best teacher and supporter. I didn't think I would ever find a teacher like you. Thank you for caring so much. Care này thì có thể là quan tâm nha. Cảm ơn vì đã quan tâm rất là nhiều đúng không ạ? I am going to miss everyone at Ratshine, especially you. Someday, I want to be a teacher just like you. I want to be a good listener and a friend to my future students, as you just have been to me. Thank you again for everything. Được chưa? Rồi, ok. Vậy là chúng ta ở đây thì sẽ nói về gì nhá? Câu 17 của thầy chọn là B, đúng không ạ? Bạn này bạn ấy chào tạm biệt, đúng không ạ? Bởi vì chào tạm biệt với ai ạ? Với người thầy, đúng không ạ? Với người thầy của bạn ấy, được chưa? Rồi tiếp theo nào. She's leaving. Đây cô giáo thì không làm sao nhỉ? Cái cô giáo này thì không đang rời trường học, đúng không ạ? She listened to her student. Đúng. Ok. Her family lives in Canada. Vậy chúng ta sẽ chọn đáp án là gì nhỉ? Câu số 18 sẽ chọn đáp án là B. Đúng không ạ? Đây này. Just like you. Đúng không ạ? Đấy. Tôi sẽ nhớ mọi người ở cái Ratshine, đặc biệt là bạn, một ngày nào đó, đúng không? Tôi muốn trở thành một giáo viên như là bạn, đúng không? Tôi muốn trở thành một cái người mà lắng nghe tốt, bạn, đúng không? Tới những cái học sinh tương lai của tôi, được chưa? Vậy đây là một cô giáo mà biết lắng nghe, được chưa? Okay, next, read the instructions, answer question 19 to 21. Và instruction của thầy là cái lời thông báo, hướng dẫn, đúng không ạ? Sorry, hướng dẫn nhé. Những cái hướng dẫn ở dưới đây. How to get an egg into a bottle. Làm sao có thể ok cho một quả trứng vào trong một cái lọ. Được chưa? Rồi, bây giờ chúng ta này, which item của thầy là vật phẩm nhé. Được chưa? Which item is needed for the experiment? Experiment là thí nghiệm. Ok, plastic cup, đây là một cái cốc nhựa thôi. A raw egg, một quả trứng sống, đúng không? Trứng sống, trứng mà chưa chín đấy. A
match, đây là một cái que diêm. Ok, in step 2, the word upright means, nghĩa là gì? Upright nghĩa là gì? Đúng không ạ? Standing straight, straight có thể là thẳng, straight up. Standing inside down, ok, lying horizontally, đây là phương nằm ngang nhé. Horizontally theo phương nằm ngang. Mai khi các bạn học sẽ có trục tung và trục hoành nhé, đúng chưa? Thì thôi, thầy cứ hướng dẫn các bạn là theo phương nằm ngang nhé. Which statement is true, đúng không? Cái phát biểu ở đây là đúng. The egg must have its shell still on. Shell là cái vỏ nhé. Ok. The egg will be pulled inside the bottle when the matches go out. Đúng không ạ? Pull của thầy sẽ là đẩy, đúng không ạ? Đúng không? Được chưa? Pull là kéo, đúng không? Ngược lại với push, đúng không? Các bạn chú ý đấy. Nó sẽ được hút xuống, nó kéo vào, nó kéo vào, nó kéo, được chưa? Rồi, you must push, push ở đây là đẩy, đúng không? Lid của thầy là cái nắp nhé. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng đọc với nhau nhé. Ok. Đầu tiên này, cái bài này thì chúng ta thường không phải đọc hết đâu. Hướng dẫn thì chúng ta dựa vào bằng chứng nào. Ok. Needed for experiment. Chúng ta xem. Ở đây chúng ta sẽ có là gì nhỉ? Things you will need, đúng không ạ? Cái mà bạn cần. A glass bottle. Rồi. A peeled heart, boiled egg, matches. Vậy ở đây chúng ta sẽ cần cái gì ạ? Ok. Ok. Vậy câu 19 này của chúng ta sẽ chọn đáp án là C. Được chưa? Có cái que diêm. Bởi vì chúng ta đây cần những que diêm mà. Được chưa? Chúng ta cũng không thấy là a plastic cup và cũng chẳng thấy a raw egg. Được chưa? Upright, các bạn chú ý upright là hướng lên trên nhé. Vậy câu số 20 của thầy á thì chúng ta sẽ chọn đáp án là A. Được chưa? Thẳng đứng lên trên. Được chưa? Rồi, tiếp theo câu số 21. Được chưa? Câu số 21 bây giờ chúng ta sẽ cùng đọc nhé. Shell này. Rồi. Các bạn ơi chú ý này, phần 1 này. Ok, one, prepare an empty glass bottle and a peeled hard-boiled egg. Remove the lid of the glass bottle and place it upright on a flat surface. Flat này có thể là phẳng nhé, một cái bề mặt phẳng. Light 3 matches and drop them inside the bottle. Get an adult to help you with this step. Có nghĩa các bạn sẽ đốt 3 cái que diêm và thả chúng vào trong cái bình, và cần những cái người lớn để giúp chúng ta làm cái bước này, đúng không ạ? Put the egg on the mouth of bottle with a smaller and facing down. Rồi, ok ạ. Đặt cái quả trứng vào miệng của chiếc gì nhỉ? Chiếc bình với làm sao nhỉ? Với cái the smaller end, đúng không ạ? Cái đầu nhỏ thì sẽ đặt trước, đúng không? Ví dụ quả trứng có hai cái đầu này, đúng không? Một bên là đầu to, một bên là đầu nhỏ, thì các bạn phải đặt cái đầu nhỏ vào nhé. Ok ạ. When the matches go out, the egg will be pulled into the bottle. Khi mà làm sao nhỉ? Khi mà những que diêm go out, đúng không ạ? When the matches go out, rồi the egg will be pulled into, sẽ bị đẩy vào trong cái gì nhỉ? Hút đấy, đúng không? Cái pull là bị kéo vào đấy, đúng không? Quả trứng sẽ bị kéo vào trong cái chai, được chưa? Rồi ok, vậy câu 21 này của thầy chúng ta sẽ đáp án là B nhé. Đây, đúng không ạ? Next, read a story about Mary, answer question 22 to 25. Rồi, what did Mary's father get for Mary? Lobster. Lobster là con cua, tôm hùm, con tôm hùm nhé. Tôm hùm. Turtle của thầy là con rùa, đúng không ạ? Chúng ta có hermit crab là cái con cua sống nhờ á. Con cua sống nhờ, đúng không ạ? Nó sẽ đi thay vỏ rất là nhiều lần, đúng không? Rồi, what is true about hermit crabs? They change cells as they grow. They like eating beans. They do not have any claws. Đây claws của thầy rất là cái chân. Các bạn ghi vào nhé.
Các bạn nhớ là chân này sẽ chân có vuốt nhé. Rồi, number 24. What did Mary find out that her hermit crab had changed its shell? Ok. Móc ở đây là cái điểm nhé. Ok, cái điểm. Đúng không ạ? Decorate có thể là trang trí thôi. Từ đây thầy nói rất là nhiều rồi đúng không ạ? What did Mary promise là hứa. Rồi, hết rồi đúng không ạ? Feed của thầy là cho ăn. Changing của thầy là thay đổi. Được chưa ạ? Bây giờ chúng ta sẽ cùng xem nhé. Đọc nào. Mary's father came home from work one evening with a surprise for Mary. It was a hermit crab. Mary loved the hermit crab a lot. When she put it on her palm, it would crawl up her arm. Crawl up là bò lên tay. Được chưa? Vậy là bố về cho một cái ngạc nhiên, đó chính là cái hermit crab. Vậy câu số 22 của thầy chúng ta sẽ chọn đáp án là C. Được chưa? Rồi, ok, tiếp theo nào. Mary thought it looked very cute. That night, Mary and her father went on the internet to find out more about hermit crabs. This website says that hermit crabs need to change to bigger shells as they grow. Thay vỏ, đúng không ạ? Thay cái vỏ to hơn khi mà chúng lớn lên. Được chưa? We should get some bigger shells just in case. Đúng không ạ? Chúng ta thì cần, đúng không, có những cái vỏ to hơn trong trường hợp mà nếu cần. Said Mary. The next day, Mary's father went to pet store and got some shells for Mary's hermit crab. Mary decorated the new shells before putting them into the tank. Decorated là trang trí nhé. Okay, I can't wait to see the hermit crab change shells, Mary said in excitement. Sự hứng thú. Được chưa? A few days later, Mary got up in the morning and rushed down to greet her married crab as usual. Greet có thể nhiều chào hỏi đấy, đúng không ạ? My hermit crab changed shells, Mary shouted. Và bạn ấy thấy rằng là cái con cua sống nhờ, đúng không ạ, đã thay cái vỏ rồi. Vậy là, vậy là chúng ta câu 23, đúng không ạ? Câu 23 chúng ta sẽ chọn đáp án là gì nhỉ? A, cái sự thật là gì? Để chưa? Ở ngay phần này này. Đó, đúng không ạ? Rồi tiếp theo nào. Decorated, đúng không? Câu 24, ta chọn đáp án B. Bạn ấy trang trí, đúng không? Và bạn ấy thấy rằng là con cua thì đã thay vỏ bởi cái vỏ to hơn và bạn ấy đã trang trí. Rồi ok, tiếp theo nào. Mary was disappointed. She wanted to see hermit crab changing shells so badly. She has been waiting in front of the tank for days. It's okay. The hermit crab is still growing. It will change shells again. Okay. I will not miss it next time. Bạn ấy buồn bởi vì là bạn ấy không nhìn thấy con cua sống nhờ, đúng không ạ? Thay cái vỏ thì bố bạn ấy bảo là nó còn lớn hơn nữa cơ. Vậy là có những lần tiếp theo. Được chưa? Vậy là câu số 25 của thầy chúng ta sẽ chọn đáp án là C nhé. Ok. Next. Okay. Read the story about then answer questions 26 to 28. Đúng không ạ? 29, sorry. 26 to 29. Okay. Where did Ted keep his money before? Giữ ở đâu? Đúng không? Under his bed, in a drawer. Đúng không? Trong cái tủ ngăn kéo. Đúng không ạ? In his backpack. Đó chính là cái ba lô. Where did Ted go with his mom to his school, to supermarket, to the bank? Bank có thể là ngân hàng nhé. Why did Ted decide to put his money in the bank? His teacher told him to do. He wanted to keep it safe. It was his homework assignment, bài tập về nhà. Được chưa? Why was Ted's mom proud? Proud là tự hào các bạn nhé. Of him, đúng không? He did well on a test. He kept all his money in a drawer. He opened a bank account. Bank account là tài khoản ngân hàng.
Bạn nào học trong cái khóa học kia của thầy và cô Thu Thủy thì các bạn đã học được toàn bộ những cái từ này rồi, được chưa ạ? Để nhắc lại cho các bạn thôi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đọc với nhau nhé. Okay, Ted receives $2 every week from his parents. He usually kept all his money in his desk drawer. Đúng không? Đây, đúng không ạ? Ở trong cái drawer, đúng không ạ? Trong cái ngăn kéo của cái bàn học, cái bàn làm việc đấy, đúng không ạ? Vậy là câu số 26 thầy sẽ chọn đáp án là B. Tiếp theo nào. One day he opened the door and saw a bunch of $1 bills that he had been keeping there. He asked his mom, "Mom, what should I do with my allowance? I want to keep it safe." His mom answered, "Why don't you put it all in the bank?" "The bank?" asked Ted. "Yes," his mom replied. "It is safe and you get interest." Interest có thể là cái khoản lợi nhé. Ok, lãi suất, được chưa? Cái lãi suất đó. Lãi suất, interest có thể là lãi suất nha. What's interest? That's asked. It is extra money you get for keeping your money at a bank. That's good, Ted said. Can you come to the bank with me and help me open an account? Ted asked. Rồi, ok. Vậy là câu này của chúng ta nhé. Bạn lại sẽ đi đến đâu ạ? Đi đến cái bank để mở một cái bank account, được chưa? Chúng ta sẽ chọn đáp án là 27, chọn đáp án là C. Đó. Ok. 28. The bank, bởi vì bạn nên muốn làm sao nhỉ? Giữ cho nó an toàn. Đó, bởi vì mẹ bạn nói thế, đúng không? Và bạn ấy tin rằng là để tiền vào trong cái bank, ngân hàng thì bạn ấy sẽ bảo vệ được tiền. Được chưa? Đây chúng ta xem làm sao mẹ bạn frown nhé. Ted and his mom found a bank near their home. "Hi, I would like to open a savings account, please," said Ted. "May I see your ID, please?" The teller asked. Teller là người ở quầy, đúng không? Ngân hàng á, ở ngân hàng sẽ có cái những cái nhân viên ở quầy, được chưa? Then she gave some papers to Ted to read and sign. He also chose his PIN, đúng không? P-I-N. "Are you going to make a deposit today?" The teller asked. "Yes, I want to save $100 in my account," Ted answered. The teller counted the money and printed the record out on Ted's new bank book. "Here's your bank book," she said. "Just bring your bank book if you want to deposit or withdraw money next time," the teller added. "Thank you very much," Ted replied. Rồi, ok. Vậy ở câu số 29 này của thầy sẽ cho đáp án là C. Đúng không ạ? Rồi. Next. Reading. Read a story about Leonard. Answer questions 30 to 33. Rồi, ok ạ. 30 là what did Leonard want to do with Jasmine? Đúng không ạ? Ok, không vấn đề gì. Không có từ vựng nhé. Why did Jasmine cancel? Cancel này là hủy các bạn ơi. Hủy. The picnic. Đúng không ạ? Caught a cold của chúng ta là bị ốm nhé. Bị cảm á. Caught a cold là bị cảm lạnh á. Ok, câu 32 nào. What did Leonard do for Jasmine? Ryan wrote a card so that she can soup did homework for her. Rồi, không vấn đề gì. Đây có từ mới không ạ? Why did Leona become happy again? She can go to the park with Jasmine on Sunday. She got a perfect score. Perfect score nghĩa là cái điểm số tuyệt vời. On the math test, her family likes her chicken soup very much. Vậy là bây giờ chúng ta sẽ cùng đọc nhé, không có từ mới ở trong phần câu hỏi nữa, được chưa? Spring came and Eula saw flowers blooming in her backyard. There are some flowers and trees in the park, and they look prettier sẽ là đẹp hơn nhé, than the ones in the backyard now. She thought to herself, I should ask Jasmine to go on a picnic. Go on a picnic with me. Leona picked up the phone and called her friend Jasmine. Hello, Jasmine answered. Hi, this is Jasmine's friend Leona. May I speak to Jasmine, please? Leona asked.
Hi, Nora, what's up? Said Jasmine. Hi, Jasmine. Do you want to go on a picnic in the park with me tomorrow? Asked Nora. Sure, we can have sandwiches and fruit salad for lunch and play with my puppy. À, puppy của thầy sẽ là gì nhỉ? Con chó con đấy, đúng không ạ? Đúng không ạ? Puppy. Rồi, vậy là chúng ta nhìn thấy rằng là bạn ấy muốn làm cái gì, đúng không ạ? Đó chính là gì nhỉ? Câu 30 thì sẽ là gì? Ok là B, đi đến công viên, đúng không ạ? Để cho cái buổi picnic, được chưa? What does just mean cancel? Bây giờ chúng ta sẽ đọc xem là bạn ấy tại sao lại hủy nhé. Ok, tiếp theo nào. The next morning, Mila was very excited. When she was almost finished packing her bag, the phone rang. Hi, Mila. I am really sorry, but I don't think I can go to a picnic with you. I have come down with a cold. Chúng ta có từ come down with. Các bạn ơi, hãy ghi cho thầy từ come down with nghĩa là mắc bệnh. Được chưa? Mắc bệnh. Bạn này bị mắc bệnh cảm. Được chưa? Vậy là bạn ấy hủy bởi vì là chúng ta chọn đáp án là C. She caught a cold. Được chưa? Các bạn nhớ từ đồng nghĩa đấy. Rồi. Tiếp theo nào. Đây đúng không? Oh, okay, well, take care then. Lena was disappointed, but she did not tell her friend that. Đúng không? Mặc dù bạn ấy thất vọng mà không đi được đúng không? Nhưng bởi vì bạn bị ốm nên là bạn ấy không nói cái điều thất vọng đó ra cho gì nhỉ? Người bạn của mình. While she was unpacking her bag in the kitchen, she had an idea. I should make chicken soup for Jasmine. With her mother's help, Leona made a hot and yummy chicken soup and took it with a get well card to Jasmine's house. The next day in school, Jasmine was on better. Thank you very much for the chicken soup. It was very delicious. You're welcome. Are you all better now? Leona asked. Yes. Do you want to go to the park with me this Sunday? My mom will make enough sandwiches and fruit salad for us, asked Jasmine. Wow, that's nice. I can't wait. Leona almost shouted with happiness. It was not only Jasmine who felt much better. Đúng không ạ? Vậy là câu số 32 của thầy á thì chúng ta phải cho đáp án gì nhỉ? Cho đáp án là A, đúng không ạ? Một cái thiệp, đúng không? Có một cái thiệp. Đấy, ok ạ. Rồi, tiếp theo nào. Câu 33, đúng không ạ? Câu 33 của thầy chúng ta sẽ chọn đáp án là A bởi vì bạn đã được đi, đúng không? Đúng không? Đã được đi đến cái công viên để ăn sandwiches và cái fruit salad và chơi với bạn của mình. Được chưa các bạn? Ok, next. 34 to 35. Read the text and answer those questions. Rồi, ok ạ. What's it like to work on a farm? Làm việc trong cái trang trại, đúng không ạ? Đây là cái trang trại nhé. Easy, difficult, simple. Simple là đơn giản. What is true about farmers? Okay, farmers là những người nông dân, đúng không? Những người nông dân. Rồi, they work in offices from office của thầy là cái gì nhỉ? Công sở chúng ta có office của thầy là những cái văn phòng, đúng không ạ? Văn phòng. Đó. Offices là những cái văn phòng thôi. They spend most of their time at sea, tại biển, đúng không? They take care of farm animals. Vậy bây giờ chúng ta sẽ cùng đọc nhé. Life on the farm is pretty busy and hard. It takes a lot of responsibility to take care of farm animals and crops. Crops là mùa màng nhé. Farmers usually work from early morning until late night. They get milk from cows, so we can get fresh milk every day. They clean the barns and feed animals. They check animals to see whether they are healthy or not. They also plant and harvest the crops so we can have fresh and delicious food on the table. Vậy chúng ta ở đây gì nhá? Cuộc sống ở cái trang trại thì khá là
Free đây là khá là bận rộn và khó khăn. Vậy là câu 34 của thầy thì chúng ta sẽ chọn đáp án là B, là khó khăn các bạn nhé. Ok, tiếp theo là câu 35. True about, đúng không? They work in offices. Không phải, đúng không? Không làm việc văn phòng, đúng chưa? Rồi they spend most of their time at sea, cũng không phải, đúng không ạ? Take care farm animals, chúng ta chọn đáp án C. Ok. Next, read the text, answer question 36 to 37. Okay. What is the passage meaning about? Vậy là nói về cái gì nhé? I bet winter. Ok, đây là cái sông băng các bạn nhé. Glacier, đúng không? Glacier là sông băng, đông băng, sông băng nhé. Ok. Rồi, what happens before the snow turns into ice? Cái gì xảy ra trước khi mà tuyết chuyển thành băng đá? Được chưa? Snow falls on the peak. A river forms. Heavy snow pushes down. Chúng ta còn một từ nữa đúng không? Là icebergs, đúng không? Ice, nhớ đọc ice S các bạn nhé. Icebergs. Đây là những cái tảng băng trôi. Tảng băng trôi hay là những cái tảng rất là lớn đấy, những cái núi băng đấy, rất là lớn đấy. Cái tảng băng trôi. Icebergs, đúng không ạ? Rồi, ok. A river of ice can form. Form là hình thành nhé. At the top of the high mountain with snow that doesn't melt. Melt của thầy là không tan chảy, được chưa? Melt là tan chảy, với doesn't melt không tan chảy. This snow gets heavy and pushes down on the snow under it. As the snow becomes harder and harder, it turns into ice and grows in size. Đây là phát triển rất là lớn nhé, đúng không ạ? This ice becomes a cover over the mountain and starts to move slowly down the side of the mountain. This river of ice is known as a glacier. Glacier là cái sông băng á. It eventually flows into a sea or an ocean and breaks up into giant pieces of ice called icebergs. Glaciers are also the beginning of many rivers around the world. Vậy là cái này đang nói về cái gì nhỉ? Câu 36 của chúng ta sẽ cho đáp án là C. Đang nói về cái sông băng nhé. Ok, toàn bộ. Đây, this river, đúng không ạ? Đây, a river, các bạn nhìn thấy không ạ? Đó ạ. Đó. Toàn bộ là cái sông băng. Ok, bây giờ tiếp theo câu 37 của chúng ta sẽ cho đáp án là gì nhỉ? Câu 37 chúng ta sẽ chọn là C, đúng không ạ? Heavy snow pushes down. Chúng ta nhìn này. Ok, this snow gets heavy and pushes down on the snow under it. Được chưa? Vậy bằng chứng ở đấy. Vậy là vừa rồi thì thầy đã hướng dẫn cho các bạn phần reading của đề số 20, practice test 20. Và thầy hy vọng rằng là các bạn sẽ làm toàn bộ là đúng hết nhé. Các bạn hãy comment cho bên dưới nếu các bạn làm đúng, ví dụ như là gì nhỉ? 37 trên 37 câu, hoặc là các bạn đúng bao nhiêu câu thì các bạn sẽ comment như vậy cho thầy để thầy biết, chúc mừng các bạn. Còn nếu như bạn nào mà làm còn sai nhiều thì chúng ta cùng xem lại video này để các bạn có thể quen tay hơn, cũng như là quen với các từ vựng hơn các bạn nhé. Một lần nữa thì chúc các bạn hiệu quả. Ok, bye bye and see you next video.